Chào các bạn, cô là Hoa đến từ Trung tâm Ngoại ngữ Master Edu. Chào mừng các bạn đến với bài số 2 của series Mỗi ngày một bài tiếng Trung. Nội dung bài số 2 của chúng ta sẽ bao gồm nhóm thanh mẫu chi, chi, si. Âm đầu tiên của nhóm âm này là âm chi. Đây là một âm mặt lưỡi không bật hơi, tắc sát. Và khi phát âm, mặt lưỡi áp sát vào ngạc cứng, đầu lưỡi hạ xuống. Các bạn phát âm theo cô nhé. Chi, chi. Âm thứ hai trong nhóm âm này là âm chi. Đây cũng là một âm mặt lưỡi bật hơi, tắc sát trong và vị trí phát âm giống như âm chi. Tuy nhiên âm này các bạn nhớ là phải bật hơi nhé. Các bạn phát âm theo cô. Chi, chi. Âm thứ ba trong nhóm âm này cũng là âm mặt lưỡi sát trong. Khi phát âm này, mặt lưỡi trên gần với ngạc cứng và luồng hơi từ mặt lưỡi trên ma sát với ngạc cứng ra ngoài. Và âm này thì dây thanh không rung các bạn nhé. Các bạn phát âm theo cô nào. Si, si. Sau khi đã tìm hiểu cách phát âm của nhóm âm này, các bạn đọc lại một lượt theo cô nhé. Chi, chi. Đến lưng bật hơi nhé. Chi, chi. Và âm cuối cùng. Si, si. Sau khi đã nắm vững cách phát âm của nhóm thanh mẫu thì chúng ta đến với nhóm vận mẫu. Chúng ta cùng đến với nhóm vận mẫu bắt đầu bằng y. Các bạn đọc theo cô. Ya, ya, ye, ye, yo, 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 yan, yan, in, in, yang, yang, in, in, yong, yong. Phía dưới là nhóm vận mẫu bắt đầu bằng ü. Các bạn đọc theo cô. Ü, ü, yue, yue, yuan, yuan, yun, yun. Sau khi đã nắm chắc các phát âm của nhóm thanh mẫu và vận mẫu phía trên, mời các bạn đến phần ghép âm. Mời các bạn theo dõi bảng ghép âm. Đầu tiên chúng ta sẽ ôn tập một chút về thanh mẫu. Chi, chi, si. Và sau đó chúng ta cùng ôn tập phần vận mẫu. Y, ya, ye, yao, yo, yan, yin, yang, in, yong. Và sau đây xin mời các bạn cùng cô ghép nhóm thanh mẫu vừa học và nhóm vận mẫu phía trên. Các bạn đọc cùng cô. Chi, cha, chia, jiao, jiu, jian, jin, jiang, jing, chung. Âm tiếp theo là âm bật hơi. Các bạn đọc theo cô. Chi, cha, chia, chiao, chiêu, chiên, chin, chiang, chiên, chung. Si, xia, xie, xiao, xiu, xiên,
chung. Và các bạn có phát hiện ra dòng âm cuối cùng của chúng ta được bắt đầu bằng y dài. Vậy thì vì sao lại có sự xuất hiện của nhóm âm này? Chúng ta cùng tìm hiểu phía sau nhé. Vậy thì tại sao lại có sự xuất hiện của một dòng âm tiết bắt đầu bằng y dài? Khi y muốn đứng độc lập tạo thành một âm tiết thì chúng ta sẽ thêm y dài vào phía trước và vẫn đọc là y. Và in đứng độc lập tạo thành một âm tiết, chúng ta cũng thêm y dài vào phía trước. Các bạn theo cô. In đứng độc lập tạo thành một âm tiết, chúng ta cũng sẽ thêm y dài vào phía trước. In. Và tương tự chúng ta có ya, ye, yo, yan, yang và yong. Phần tiếp theo sẽ là phần ghép vần giữa thanh mẫu chúng ta vừa học và nhóm âm bắt đầu bằng u. Các bạn đọc theo cô. Nư, nue, lư, lue, chi, chuyên, chuyên. Bây giờ chúng ta cùng bật hơi. Chuyên, chuyên, và chúng ta cũng sẽ có nhóm âm tiết có y dài ở phía trước. Các bạn đọc theo cô. Sau đây cô sẽ giải thích cho các bạn vì sao nhóm âm này đã không còn có xuất hiện hai chấm ở trên ư nữa. Và khi các âm tiết bắt đầu là ư thì chúng ta sẽ bỏ hai chấm trên ư và thêm y dài vào phía trước. Các bạn cùng phát âm theo cô. Ư, yue, yuan, yun. Khi học đến nhóm âm này, cô có một lưu ý nhỏ cho các bạn. Đó là nhóm âm yu, yue, yuan, yun sẽ chỉ kết hợp với các thanh mẫu bao gồm chi, chi, si, nưa và lưa. Các bạn, đầu tiên các bạn sẽ phát hiện ra là khi nhóm âm này kết hợp với chi, chi, si thì hai chấm ở trên đỉnh yu đã được lược bỏ và tạo thành các âm tiết chi, chue, chuyên, chuyên. Các bạn có phát hiện ra là chúng ta sẽ vẫn phải đọc âm tròn môi chi, chue, chuyên, chuyên và si, xue, xuyên, xuyên. Còn khi thanh mẫu nưa và lưa kết hợp với yu thì chúng ta sẽ vẫn giữ hai chấm ở trên đỉnh yu, nư, lư. Mời các bạn đến với phần luyện đọc. 学校，学校，圆形，圆形，语言，语言，男女，男女，熊猫，熊猫，邮局，邮局，银行，银行，机票，机票. Trên đây là toàn bộ nội dung của bài ngữ âm 2. Các bạn ở nhà nhớ luyện tập thường xuyên và chăm chỉ. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi gì, các bạn để lại bình luận ở nội dung bên dưới nhé. Cô sẽ giải đáp cho các bạn. Và hẹn gặp các bạn tại bài ngữ âm 3. Bây giờ chúng ta 下课了，再见。